Bây giờ em ước mơ trở thành ca sĩ Hàn Quốc để cho đẹp trai, tóc tai đẹp, vướt vướt keo các thứ. Đẹp trai thì mới có nhiều đứa yêu. Bây giờ em ước mơ trở thành ca sĩ Hàn Quốc để cho đẹp trai, tóc tai đẹp, vướt vướt keo các thứ. Đẹp trai thì mới có nhiều đứa yêu. Bây giờ em ước mơ trở thành ca sĩ Hàn Quốc để cho đẹp trai, tóc tai đẹp, vướt vướt keo các thứ. Để trai thì mới có nhiều đứa yêu. Bây giờ em ước mơ trở thành ca sĩ Hàn Quốc để cho đẹp trai, tóc tai đẹp, vướt vướt keo các thứ. Để trai thì mới có nhiều đứa yêu. Bây giờ em ước mơ trở thành ca sĩ Hàn Quốc để cho đẹp trai, tóc tai đẹp, vướt vướt keo các thứ. Đẹp trai thì mới có nhiều đứa yêu. Bây giờ em ước mơ trở thành ca sĩ Hàn Quốc để cho đẹp trai, tóc tai đẹp, vướt vướt keo các thứ. Đẹp trai thì mới có nhiều đứa yêu. Bây giờ em ước mơ trở thành ca sĩ Hàn Quốc để cho đẹp trai, tóc tai đẹp, vướt vướt keo các thứ. Đẹp trai thì mới có nhiều đứa yêu. Bây giờ em ước mơ trở thành ca sĩ Hàn Quốc để cho đẹp trai, tóc tai đẹp, vướt vướt keo các thứ. Đẹp trai thì mới có nhiều đứa yêu.